Bước chân ra khỏi lãnh cung, Như Ý dặn mình không được quay trở lại nơi này thêm lần nữa. Mùa đông cũng đã bắt đầu đến, Lăng Vân Triệt lấy cớ mang cơm để bước vào phòng Như Ý. So với ngày xưa, giờ đây hắn đã mang theo vài phần cung kính, hành lễ rồi mới nói: chúc mừng nương nương, sau giờ ngọ ngày mai thì có thể đi ra ngoài được rồi. Như Ý nhìn hắn mỉm cười: cũng tốt, người cuối cùng cũng bớt đi một cái phiền toái. Nàng lấy ra đôi giày nói: tay nghề ta không giỏi, cho nên mới nhờ nhị tâm may cho ngươi đôi giày. Hai chân của ngươi không còn chịu phong sương khổ cực nữa. Lăng Vân Triệt vuốt ve đôi giày kia. Chỉ là đôi giày bình thường, nhưng không biết sao hắn lại nghĩ tới Yến Uyển. Lúc trước chỉ có Yến Uyển đối tốt với hắn, quan tâm tới hắn từng ly từng tí, nhưng giờ đây lại có Như Ý mà đối xử tốt với hắn. Hắn cố gắng nhẫn nhịn cảm xúc phập phồng trong lòng, xúc động nói: đa tạ nương nương. Hắn nhìn Như Ý đang tươi cười, dường như nương nương đang vui vẻ. Ngày chờ mong cuối cùng cũng đã đến, cho nên ta mới thấy vui vẻ. Mặc kệ ngày mai xảy ra chuyện gì, hôm nay ta cũng phải vui vẻ trước đã. Nương nương nhất tâm phải ra đi sao? Như Ý mỉm cười nói: ở đây cũng chết, mà ra ngoài kia cũng không tránh khỏi cái chết, nhưng ta lại muốn tranh đấu một lần xem sao. Lăng Vân Triệt nghe lời nói dịu dàng của nàng, không biết sao hắn lại cảm thấy trong lòng sinh ra một ý nghĩ hào hùng. Nhiều năm như vậy, hắn luôn bị người khác xem thường. Nhiều năm như vậy không được xuất đầu, tâm tư của hắn sao lại không giống Như Ý được chứ? Không đánh cược một phen, thử một lần, chẳng phải là cô phụ chính mình, cô phụ cả đời sao? Hắn ôm chặt đôi giày kia, tâm ý thay đổi thật nhanh. Hắn liền thành khẩn thỉnh cầu: nếu nương nương nguyện ý, có thể đưa nô tài ra khỏi lãnh cung để tìm kiếm một chút tiền đồ không ạ? Như Ý hiếp hai mắt lại: người muốn rời khỏi nơi này sao? Vì sao? Hắn thản nhiên nói: vì nô tài cũng giống như nương nương, trong lòng không cam tâm, trong lòng có sở cầu. Như Ý lạnh nhạt cười, nhìn ánh trăng đang từ từ dâng lên từ phía chân trời, vui vẻ ngâm tụng nói: trúc viện mới tình dạ, tùng song chưa nằm khi, cùng cầm vì lão bạn, cùng nguyệt có thu kỳ, ngọc chẩn lâm phong lâu, kim ba ra vụ trì, u âm đại sáng sớm, duy là ta tâm biết. Đây là bài thơ đối Cầm Thị Nguyệt của Bạch Cư Dị. Tuy rằng hợp với chi cảnh trước mắt, nhưng lại thiếu đi tiếng đàn, cho nên không đủ phong nhã. Ta lại chỉ thích câu: u âm đại sáng sớm, duy là ta tâm biết. Ngươi đã cứu ta rất nhiều lần, ta vẫn không có gì báo đáp. Thôi thì ta sẽ giúp ngươi có được cái tiền đồ sáng lạng để cảm tạ ngươi vậy. Lăng Vân Triệt cảm thấy vui mừng, nhất thời cũng không biết nói gì, cho nên chỉ im lặng mỉm cười. Như Ý nhìn thấy ánh trăng vẹn tròn, cũng không thôi mỉm cười. Sau giờ ngọ ngày mai, Lý Ngọc mang theo hai tiểu thái giám bên cạnh hoàng đế là Tiến Trung và Tiến Bảo đến lãnh cung chờ đón, hầu hạ trang điểm thay quần áo cho Như Ý là hai lão ma đã hầu hạ cho hoàng đế nhiều năm. Hai vị cô tay chân lưu loát làm việc. Trên người Như Ý mặc bào phục hoàng kim, đầu đội linh quang, trang sức đầy đủ. Như Ý nhìn bộ xiêm y kim quang kia, cười nói: chỉ là bổn cung được trở về nhà thôi mà, cứ như là ăn mừng ngày Tết. Bổn cung rời khỏi nơi này, sao lại vui vẻ đại minh đại phóng ra khắp trời đất vậy chứ? Lý Ngọc vội cười nói: ý của nhàn phi nương nương là... Như Ý lại cười nói: bổn cung trở về để gặp phu quân của mình, cần gì phải ăn mặc long trọng huy hoàng như vậy chứ, khiến người ta chê cười, chỉ cần mặc xiêm y bình thường là được rồi. Lý Ngọc hiểu ý, lập tức phân phó cung nhân mang một y phục mới đến, rồi để cho đám ma thay Như Ý trang điểm. Như Ý trang điểm ổn thỏa, Lý Ngọc đỡ tay Như Ý từ từ đứng dậy. Xiêm y này là do ngươi chọn lựa sao? Là văn sức uyên ương. Lý Ngọc mỉm cười nói: nô tài sao có thể chọn được cái này chứ, là do hoàng thượng chọn lựa đó ạ. Như Ý cúi đầu nhìn kỹ văn sức uyên ương tinh xảo kia, nàng cũng không nói gì. Lý Ngọc đỡ tay nàng chậm rãi bước ra khỏi lãnh cung. Cánh cửa lãnh cung liền đóng lại, nàng nhịn không được quay đầu nhìn lại lần nữa.
là hành lang gấp khúc đầy bụi, là nơi có đầy mạng nhện, là rêu xanh ẩm ướt quanh năm ở vách tường. Nàng chắc chắn sẽ không bao giờ quên. Giờ khắc này đây, nàng muốn chính mình phải nhớ cho thật kỹ, không được trở lại nơi này, không được rơi xuống tình cảnh đó thêm lần nữa. Như Ý kiên quyết xoay người đi, đỡ lấy tay Lý Ngọc vững bước ra đi. Vẫn là con phố quen thuộc, xung quanh là Lục Cung, là Khâm An Điện, là Sấu Phương Trai, là Trữ Tú Cung, đều giống như ngày xưa, không có gì khác biệt. Là đường đi nền gạch xanh hoa văn, tất cả đều quen thuộc. Nàng từng bước đạp vững vàng trên mặt đường, như là đạp cái cảm xúc phập phồng của chính mình. Nàng rốt cuộc cũng được đi ra. Đám cung nhân hai bên thấy nàng trầm ổn bước đi, liền vội quỳ rạp xuống đất, không dám nhìn thẳng. Như Ý định thần khí lực, âm thầm cảm thấy may mắn khi thấy mình thích ứng nhanh với kiểu sinh hoạt ngày xưa như vậy. Nàng đi đến trước cửa Trữ Tú Cung thì đã thấy một nhan sắc cực kỳ diễm lệ và một thị nữ đứng ở ngoài cửa. Người kia nhìn nàng nhẹ nhàng hành lễ: "Nhàn phi nương nương vạn phúc kim an." Như Ý thấy nàng mi một đẹp đẽ không thể tả được, quần áo trang điểm cũng phá lệ hoa quý, chỉ là nàng thấy thập phần xa lạ, liền mất tự nhiên nói: "Vị này là..." Lý Ngọc vội nói: "Là chủ vị Trữ Tú Cung, thư tần Diệp Hách Na Lập thị ạ." Như Ý hơi gật đầu: "Thư tần muội muội có lễ, chỉ là thời tiết lạnh như vậy, sao muội muội lại đứng ở đầu gió như vậy chứ?" Thần sắc Thư tần thản nhiên: "Hôm nay muội muội và Nhàn phi nương nương đều gặp chuyện vui, cho nên mới đứng đây chờ đợi nương nương nhập chủ Dực Khôn Cung." Nguyên lai Như Ý ra khỏi lãnh cung, liền trở lại vị trí cũ là Nhàn phi. Hoàng đế phá lệ tấn phong thư quý nhân Diệp Hách Na Lập thị thành thư tần. Hai việc này xảy ra cùng một lúc càng khiến cho mọi người chú ý. Chuyện chợt phong tần trong hậu cung là điều cực kỳ hiếm thấy. Kim Ngọc Nghiên sinh dục tứ A Ca, ân sủng không thể đếm được, mà cũng chỉ được phong chức tần. Hải Lan có thai, cũng chỉ được phong quý nhân. Có thể thấy được vị Diệp Hách Na Lập thị này thiện thừa thánh ý thế nào. Không biết nàng cố tình hay vô tình, mà đối với hoàng đế nàng lại uyển chuyển quyến rũ, nhưng đối với người bên ngoài lại lạnh lùng, không để ý tới ai, cho nên nàng không quá thân thiết với mọi người ở hậu cung. Giờ phút này đây, nàng chờ đón bên ngoài, cố ý chờ Như Ý để thỉnh an, cũng không biết có dụng ý gì. Lý Ngọc chỉ phải lấy cớ sắc trời cũng không còn sớm, cho nên phải đưa Như Ý đến Dực Khôn Cung. Dực Khôn Cung là cung lớn nhất của Đông Lục Cung, cùng với Trường Xuân Cung của Hoàng hậu Phú Sát Thị chạy song song, chiếu rọi lẫn nhau. Ngũ Giang chính điện và hành lang trước sau của Dực Khôn Cung đều vẽ cảnh đẹp ở Giang Nam. Mỗi một bức họa đều là những nơi mà hoàng đế yêu thích. Trong Giang chính điện có bình phong, cung phiến, có tấm biển, có dung đức đại do hoàng đế ngự bút ban cho. Như Ý thấy bài trí trong điện tuy không xa hoa, nhưng mỗi vật đều mang vẻ thanh lịch, hiển nhiên là chứa đầy tâm tư. Lý Ngọc vội nói: "Nương nương đã đi đường vất vả, bên phía Tây Noãn Cát đã chuẩn bị ít trà bánh, thỉnh nương nương tới đó dùng đi ạ." Như Ý từ trong chính điện đi ra phía ngoài, liền phát giác Lý Ngọc đã an bài đưa những cung nhân hầu hạ cũ ngày xưa ở Diên Hy Cung đến Dực Khôn Cung. Tất cả đều là nhờ có Tam Bảo ở bên ngoài chiếu ứng. Nàng thấy yên trong lòng rồi mới đi đến phía Tây Noãn Cát. Nàng vừa đến thì đã thấy một người đang ngồi trên Noãn Cát, chậm rãi chăm trà uống, hoảng thanh nói: "Nàng đã trở lại rồi sao?" Là giọng điệu kia mang theo phảng phất, nàng vẫn ở bên cạnh hắn, chưa bao giờ bị vứt bỏ, luôn chưa từng rời xa. Đã 3 năm trôi qua, giọng điệu hắn vẫn như vậy. Hắn chậm rãi vươn tay về phía nàng. Trong nháy mắt, Như Ý có chút chần chờ, không biết nên vươn tay đáp lại hắn hay không. Hoàng đế nhẹ nhàng đứng dậy đi về phía nàng, ôm lấy nàng. Trẫm biết nàng đã chịu ủy khuất. Hắn yên lặng một chút rồi nói: "Như Ý, trẫm sẽ không bao giờ làm chuyện như vậy nữa." Trong nháy mắt, nàng không ngăn được nước mắt rơi xuống. Hắn biết, hắn đều biết. Đáy lòng ủy khuất nhiều năm chợt biến thành phẫn hận vô hạn. Như Ý dùng lực giãy dụ cố thoát khỏi cái ôm ấp hoàng đế, giọng căm hận nói: "Vì sao? Rõ ràng hoàng thượng tin tưởng thần thiếp, nhưng sao đem nhốt thần thiếp vào lãnh cung chứ?" Hoàng đế trấn an vỗ về nàng, ôn nhu nói: "Bởi vì trẫm tin nàng, cho nên mới đưa nàng vào lãnh cung. Có như vậy mới dứt tuyệt ý niệm của những người muốn hãm hại nàng. Cho nên trẫm mới cố ý không quan tâm nàng,
cố ý không để ý chút nào việc nàng ở lãnh cung. Trẫm chỉ là hy vọng mọi người có thể bỏ qua nàng, ít nhất giữ lại được tính mạng của nàng. Nhưng mà Như Ý, đến cuối cùng trẫm vẫn phát hiện ra rằng lãnh cung cũng không thể che chở được nàng. Chỉ có nàng ở bên cạnh trẫm thì nàng mới an toàn nhất, ổn thỏa nhất. Lời nói của hoàng đế dường như nghe rất vô lý, nhưng ngẫm nghĩ từng từ từng chữ, đúng là có tình có lý. Nàng không còn cách nào khác đành phải cân nhắc suy nghĩ lại, là chính hắn đưa nàng đến lãnh cung và cũng chính hắn đưa nàng ra khỏi nơi đó. Có lẽ hắn thật sự kinh hoảng, sợ nàng sẽ bị hạ độc thạch tín mà chết, sợ nàng sẽ bị hỏa thiêu, cho nên dù thế nào đi chăng nữa, hắn cũng đã kéo nàng ra khỏi nơi đó, đưa nàng về lại bên cạnh hắn. Như Ý khóc nức nở, nước mắt thấm ướt y phục trên vai hắn. Chiếc cầm hoàng đế đặt lên trán nàng, thanh âm nhu hòa mềm mại như một đoạn tơ lụa thượng hạng. Trẫm biết trong lòng nàng có rất nhiều điều không tin. Chung quy 3 năm qua nàng cũng không ở bên cạnh trẫm, nàng yên tâm, sau này trẫm sẽ nói kỹ cho nàng nghe từng chuyện. Dường như hoàng đế hiểu rõ nàng vẫn chưa quen những điều đó, cho nên chỉ an ủi vài câu rồi đi về dưỡng tâm điện. Như Ý bị hắn ôm chặt mà nói nhiều điều như vậy, nàng cảm thấy trong lòng như trút bỏ được gánh nặng. Nàng ngồi xuống noãn cát, nhìn vào ánh mặt trời phản chiếu trong chén nước trà trong veo, nhất thời có chút thất thần. Nàng bỗng nhiên nghe được tiếng gọi quen thuộc bên ngoài. Tỷ tỷ, rốt cuộc tỷ tỷ cũng đã quay về. Như Ý quay đầu, thấy Hải Lan, Diệp Tâm và Lục Ngân đang đứng trước cửa. Cả ba người đều đang thở hổn hển, trên mặt không nhịn được tươi cười. Ánh mắt vui sướng mà chứa đầy nước mắt nhìn về phía nàng. Như Ý vừa mới đứng lên, bên trong đôi mắt liền xuất hiện nước mắt. Nàng kìm lòng không được, nước mắt liền rơi. Nàng tiến lên vài bước cầm tay Hải Lan nói: sao muội lại đến đây? Muội vẫn chưa khỏe cơ mà. Ta đang định đến thăm muội đây. Muội đã đến sớm thì thấy Liễn Kiệu hoàng thượng bên ngoài, cho nên chờ đợi hoàng thượng đi khỏi thì mới dám tiến vào. Hải Lan nắm chặt tay Như Ý, không chịu thả lỏng, nhìn dáng người Như Ý từ trên xuống dưới nói: tỷ tỷ gầy đi nhiều quá, tỷ tỷ đã chịu khổ rồi, đều là do muội vô dụng. Nếu muội vô dụng thì còn có ai trong tối ngoài sáng chiếu cố ta mấy năm nay được chứ? Trong lòng tích tụ cảm động nhiều năm, Như Ý rưng kéo Hải Lan ngồi xuống. Mau ngồi xuống nói chuyện đi. Nàng liền phân phó: Hải quý nhân mang thai không thể uống trà, dâng canh táo đỏ lên đây. Cũng đã 3 năm rồi Như Ý không nhìn thấy Hải Lan, bây giờ nhìn thấy vẫn là không khỏi hoảng sợ. Tuy rằng nàng cũng biết nữ nhân mang thai thì phải mập lên, nhưng nàng không ngờ Hải Lan lại mập đến như vậy. Thân hình thon gầy của Hải Lan lúc trước bây giờ đã biến thành mập mạp như hai người lớn hợp lại. Mỗi khi bước đi thì phải cần 2-3 người đỡ lấy nàng, giống như một ngọn núi nhỏ đang di chuyển. Ngay cả y phục trường bào cũng không thể che chắn được thân thể mập mạp vô cùng của Hải Lan, cho nên mỗi lần nàng cử động đều phát ra khổ sở. Hải Lan vừa mới ngồi xuống, dường như nhớ tới điều gì, liền đỡ tay Diệp Tâm quỳ xuống hành lễ: thần thiếp Hải quý nhân Diên Hy cung bái kiến nhàn phi nương nương. Như Ý lắp bắp kinh hãi, vội đỡ lấy nàng nói: thân người nặng nề như vậy rồi, cần gì phải hành lễ chứ, mau ngồi xuống đi. Hải Lan đứng dậy khổ sở mỉm cười: chỉ có hành lễ tỷ tỷ thì muội mới cảm thấy an tâm, muội mới chắc chắn tỷ tỷ đã thật sự quay trở lại. Muội vẫn còn không yên tâm sao? Bây giờ ta đã đứng rõ ràng trước mặt muội rồi, giờ đây ta không còn cách ván cửa mà nói chuyện với muội, không còn nhìn muội chơi diều báo bình an nữa rồi. Như Ý cười mà nước mắt cứ rơi, nhìn Hải Lan nói: nghe nói muội bị trúng độc chu sa và thủy ngân, có làm hại đến thai nhi không? Muội có biết là ai làm không? Hải Lan xoa ngực thở hổn hển, uống một ngụm canh táo đỏ nói: cũng không biết là ai muốn hại muội, nhưng ngẫu nhiên lại có thể giải cứu được tỷ tỷ. Thái y đã xem ra rồi, mọi chuyện đều không có vấn đề gì. Nàng cúi đầu vỗ về cái bụng của mình nói: nếu một chút khổ sở như vậy mà không chịu được thì hài tử này không thể sống được trong cung, và cũng không thể làm hài tử của chúng ta được. Như Ý hơi lắp bắp kinh hãi: hài tử của chúng ta ư? Hải Lan lại cười nói: cũng không phải sao, bây giờ Thuần Phi đang nuôi nấng Đại A Ca và Tam A Ca, nổi bật không thể nói. Tứ A Ca của gia tần được hoàng thượng chung ái, nếu không có việc gì thì ngày nào cũng đến thăm vài lần. Xem tình thế này, Thuần Phi nuôi nấng Đại A Ca rất tốt, tất sẽ không trả lại cho tỷ tỷ nuôi nấng. Như vậy tỷ tỷ, muội nghĩ tại sao tỷ tỷ không có hài tử được chứ?
Tâm tư Như Ý bị kích động, nàng vẫn không có hài tử của riêng mình, cho nên nghe được câu này của Hải Lan, nàng chợt hiểu rõ thâm ý, bất giác kích động nói: quả thật như vậy sao? Hải Lan hơi cúi đầu khóc nói: muội muội cho tỷ tỷ xem một thứ. Nàng nhìn Diệp Tâm và Lục Ngân đang khoanh tay đứng hầu ở ngoài cửa, cũng không muốn cho hai nàng ta đi vào giúp đỡ, mà một mình nàng nắm tay Như Ý đi vào tẩm điện. Như Ý không biết nàng đang tính toán điều gì, nhất thời cũng không tiện gọi phu nhân. Như Ý chỉ thấy Hải Lan cởi bỏ từng y phục trên người xuống, cuối cùng chỉ còn trừ lại cái yếm theo hình hoa mẫu đơn xanh nhạt. Như Ý lúc đầu nhìn không rõ, lúc sau nhìn kỹ da thịt vùng bụng của Hải Lan, nhất thời sợ tới mức trợn mắt há mồm, theo bản năng mà che miệng lại. Da thịt Hải Lan vốn dĩ trắng nõn, lại được ở trong cung nhiều năm, mỗi ngày đều lấy hương phấn dưỡng da, cho nên da thịt trắng như ngọc. Nhưng bây giờ trên da thịt nàng phủ đầy vết thâm nhợt nhạt màu hồng hoặc màu tím đỏ. Cái vết thâm kia cực kỳ đáng kinh ngạc mà đáng sợ, khiến người nhìn cũng kinh tâm. Như Ý cả kinh nói: tại sao lại như vậy? Sao thân người của muội lại trở thành như vậy? Hải Lan rơi lệ nhưng thần sắc vẫn còn bình tĩnh. Bắt đầu từ tháng thứ 5 thì đã mập lên. Thái y cũng không biết vì sao muội muội lại mập lên nhanh như vậy, chỉ nói khẩu vị muội tốt mà thôi. Muội cứ nghĩ là do muội đói nên ăn nhiều, người mập lên, ai ngờ đâu lại xuất hiện những vết thâm này. Như Ý cực lực bình tĩnh nói: muội đừng lo, chúng ta giờ đã có Giang Thái y rồi, để ta hỏi hắn có thuốc nào để trị những vết thâm kia không. Hải Lan thê lương lắc đầu, lấy y phục mặc lại nói: không kịp nữa rồi, tỷ tỷ, muội đã hỏi và dùng qua các cách mà các mama hầu hạ sinh sản nói, nhưng cuối cùng vẫn vô ích. Chỉ sợ sau khi sinh xong hài tử, hoàng thượng nhìn thấy những vết rạn này thì sẽ thấy ghê tởm muội muội mà thôi. Như Ý thay nàng mặc lại từng xiêm y nói: không có chuyện đó đâu, chờ muội sinh hạ được hài tử, nhất định chúng ta có thể tìm được cách khác. Hải Lan khôi phục lại rất nhanh cái trấn định ngày xưa, lãng lặng nói: muội biết ân sủng cả đời muội cũng đã gần hết, vị phân của muội muội lại thấp, hài tử sinh ra chắc chắn sẽ không được nuôi nấng bên cạnh. Nếu đưa đến Hiệt Phương Điện thì không bằng giao cho tỷ tỷ nuôi nấng, có như vậy muội muội mới nhìn nó trưởng thành. Như Ý vỗ về tay nàng an ủi nói: nếu muội muội yên tâm mà giao hài tử cho ta, ta nhất định sẽ xem nó như con đẻ của mình.